các nhà sản xuất chưa quyết định liệu họ sẽ đưa câu chuyện kỳ diệu về việc giải cứu đội bóng Thái Lan mắc kẹt hơn 2 tuần dưới hang động thành phim điện ảnh hay truyền hình. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Câu chuyện giải cứu đội bóng Thái Lan lợn hoang gồm 12 thành viên bị mắc kẹt dưới hang động hơn 2 tuần tại miền Bắc Thái Lan vào mùa hè năm 2018 đã trở thành nguồn cảm hứng bất tận với các nhà làm phim. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có rất nhiều video ghi lại quá trình giải cứu kỳ diệu này được đăng tải vào thời điểm đó. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Mới đây, SK Global Entertainment và dịch vụ chiếu phim trực tuyến Netflix đã quyết định mua bản quyền sự việc để chuyển thể thành phim, kể lại hành trình và câu chuyện giành lại sự sống một cách kỳ diệu và quyết tâm này. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đội bóng Thái Lan được giải cứu hồi mùa hè năm ngoái. Dự án này sẽ được đạo diễn bởi M. Chu, đạo diễn Crazy Rich ASEAN, con nhà siêu giàu châu Á, 2018, và đạo diễn người Thái Lan Naktauk Ponpiriya. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. John Penotti, chủ tịch và đồng giám đốc điều hành của SK Global Entertainment phát biểu trong một bài phỏng vấn rằng họ chưa quyết định liệu dự án sẽ là phim điện ảnh hay truyền hình. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo New York Times, những nhà làm phim sẽ làm hết sức mình để truyền tải chính xác được những gì đã xảy ra. Họ cũng có kế hoạch quay phim ở Thái Lan và chọn những diễn viên phù hợp. Để mua được bản quyền sự việc là cả một hành trình khó khăn với những nhà đầu tư, sản xuất phim. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đây là cơ hội để nói lời cảm ơn từ những công dân Thái Lan tới tất cả mọi người, đạo diễn Naktauk Ponpiriya chia sẻ trên trang cá nhân. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Vị huấn luyện viên trẻ tuổi của 12 cậu bé trong đội bóng John M. Chu nói rằng, sự tham gia của Ponpiriya vào dự án là rất quan trọng bởi vì ông hiểu được bản sắc của người dân Thái Lan, nơi diễn ra vụ giải cứu. Netflix cũng đang hợp tác với SK Global Entertainment sau khi họ thỏa thuận được với công ty 13 Tham Luông. Công ty được thành lập để đại diện cho 12 chàng trai bị mắc kẹt trong hang động Tham Luông gần Siam Rai ở Thái Lan. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo Bộ Văn hóa Thái Lan, mỗi cầu thủ trong đội bóng lợn hoang sẽ nhận được số tiền 94. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel 000 USD, tương đương khoảng 2 tỷ đồng. Sau vụ thỏa thuận này, những người phát ngôn phía công ty đại diện cho đội bóng cũng cho biết họ sẽ làm việc với các bên liên quan để khẳng định về quyền lợi cho các cầu thủ một cách chắc chắn hơn. Đây là bức ảnh lần đầu tất cả các thành viên đội bóng xuất hiện trước truyền thông sau khi được giải cứu. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Ảnh Lilian Soan Rumfa Apegeti Inmedger. Tháng 7 năm 2018, 12 cậu bé của đội bóng lợn hoang và huấn luyện viên 25 tuổi có tên Ekako đã bị mắc kẹt dưới lòng đất sau khi mưa lớn làm ngập hang Tham Luông, một khu phức hợp lớn ở phía bắc của tỉnh Siam Rai. Sau khi họ có chuyến tham quan hang động này. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong hơn 2 tuần, 10,000 người đã tham gia giải cứu, bao gồm 2.000 binh sĩ, 200 thợ lặn và đại diện của 100 cơ quan, chính phủ. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Kết thúc giải cứu, một người đã chết, nhưng tất cả các cậu bé và huấn luyện viên của họ đều sống sót một cách kỳ diệu. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sự việc được cả thế giới theo dõi và đã truyền một nguồn cảm hứng to lớn tới tất cả mọi người.